Còn 3 tuần nữa là đến Tết rồi, mấy chị mình đã chuẩn bị dọn dẹp gì chưa? Em thì cũng chưa có chuẩn bị gì luôn, chỉ có mua đồ cho cục vàng bé nhỏ của em thôi. Bữa nay nó được nghỉ học cho nên là hai đứa em chở đi ăn sáng xong rồi đi mua đồ nè. Hôm nay thì mời cả nhà mình ăn phở cùng hai đứa em nha. Cái chỗ em ăn á, mấy chị nào ở Hòa Thành Tây Ninh chắc nhìn vô cũng biết quán này tên gì rồi đúng không? Em á, điều đầu tiên mà em đi ăn á là nhìn vô quán sạch sẽ nè, là em sẽ vô liền luôn á, chưa cần biết ngon hay dở. Mà cái quán này em ăn lâu lắm rồi đó mấy chị, em ăn từ hồi còn nhỏ tới bây giờ luôn á, chắc cũng 10 mấy năm rồi đó. Em với chồng em là mỗi đứa hai hướng khác nhau mấy chị. Ổng thì nào giờ chỉ thích ăn phở, còn em thì chỉ thích ăn bún bò thôi. Quán này đường cái nêm nước rất là ngon, rất là đậm đà luôn. Vô mình chỉ không cần nêm nếm gì hết là ăn là vừa luôn rồi đó mấy chị. Lần nào đi ngang quán này á, em thấy từ sáng tới chiều lúc nào cũng đông hết trơn luôn á. Chị em nào mình chưa ăn thử quán này thì mình nên ghé vô ăn thử nha. Rồi thôi bây giờ thì em mời cả nhà mình ăn phở cùng hai vợ chồng em nha. Bye bye mấy chị. Milk tea.